Vừa mới xong bây giờ em thử con này của nó là có 65W thôi coi nhá. Đây số 1 mạnh nhất. Em thử căng thước luôn cho các bác xem sức gió của nó được mấy mét nhá. Đo thử cho mày luôn. Ba mét này, 3 mét là đến cái 3 mét đến cái viên gạch này như các bác nhé. 3 mét lúc lấy là tới cái viên gạch này là 3 mét, rồi từ đây là 3 mét, đây 3 mét nữa này, 3 mét nữa là 6 mét này, 6 mét, 6 mét, từ đây 2 mét nữa là 8 mét. Thấy gió đây, thấy chưa, gió đây, cây đây không có gió nhé. 8 mét đây đấy. Đứng đây rất mát luôn, 8 mét, gió mạnh luôn chứ không phải là gì hơi thoảng các bác nhé. Đấy, gió này, thấy chưa, thấy chưa, từ kia 8 mét, con này thoảng tầm 10 mét được thoải mái như các bác nhé. Của nó có 65W thôi. Xuống số các bác này, đây 1 này, 2 này, 3 này, 4, 5 này. Đấy, em biết luôn, motor nó không bị kêu các nhé. Được, đặt đi này. Làn gió này im biết nhé, không kêu gì các nhé. 8 mét, 8 đến 10 mét, đây là con này.